là mình cảm nhận thấy nó đẹp luôn rồi. Đó. Còn đây là cái phần trong cảng, không biết là mình có được chạy vào. Đoạn này mình được chạy vào nè, không có vào bên trong. Wow, ôi trời ơi, vậy mà ngày xưa tôi không có biết đi đường này luôn á anh em ơi. Bỏ lỡ rất là nhiều cái khoảng không gian để có thể chém gió được rồi. Hôm nay thật là may mắn. Ok, con dơ luôn, quá là đẹp, quá là ưng bụng luôn khi mà chúng ta có thể tiếp cận được khu vực ở nhà rầm ở góc bên này. Ok, quá là ưng bụng. Hay for phết đấy. Đúng từ là đang diễn đạt là hay ho phết đấy, nhưng mà kiểu nó bị đờm anh em. Nay thời tiết này nó cũng làm mình hơi không được khỏe. Ôi đã thiệt chứ, hình ảnh này thì chắc anh em thì cũng không có cảm giác feel về mình thôi, thấy khung cảnh như vậy thôi. Đờ mờ thằng này nó nói cái gì mà hay ho vậy, nhưng mà cảm giác khi mình đi á anh em, tự nhiên mình đang phát hiện ra một cái gì đó mới, một khung cảnh gì đó mới, thì tự nhiên nó thích trong người lắm. Mình là kỹ hay đi mà, thành ra Quy Nhơn mình cứ lâu lâu mình sẽ mò mẫm. Ngày xưa mình rất thích sale luôn. Mình làm việc ở Sài Gòn á, bao nhiêu năm 2014 mình ra trường, xong mình vào Sài Gòn. Cái lần đầu tiên mình làm á, thì làm nhân viên văn phòng. Cái được 12 ngày cái là người ta đuổi. Thực ra là hết thời gian thử việc, trả lương nhưng cho nghỉ. Thì không có được lòng phó giám đốc kinh doanh trực tiếp. Tại vì hồi đó mình non kinh nghiệm quá, mình nói những câu chuyện mà không nên nói, đó là mình vào mới có thử việc ấy, xong cái mình phản ánh là tại sao không giao việc cho mình. Mà hồi đó mình có biết gì đâu mà giao việc đó, khi thành ra là sếp không thích, cái là sếp cho nghỉ. Là cái anh ảnh cùng làm với mình nè, ảnh có kinh nghiệm hơn, ảnh sinh hồi đó mình là 92, ảnh là 89, trước mình 3 năm. Ảnh cũng đã làm việc rồi thì ảnh được giữ lại, mình được nghỉ 20 ngày. Đáng lý thực tập 1 tháng á, nhưng mà vì câu nói đó chỉ còn được 20 ngày. Trả lương xong, ok. Rồi sau đó mình đi làm ở Nha Trang. Đấy, sau Nha Trang thì thấy để làm xây dựng mấy tòa nhà kiểu này, hay mình cũng hay chia sẻ làm resort mi á nè, dọc các cái đường mà từ bây giờ mình đi vào từ Quy Nhơn vào sông Cầu Phú Yên á, thì người ta hay thấy dọc đó. Thì ngày xưa mình làm resort mi ở Cam Ranh, Cam Lâm. Bây giờ hồi đó mình ở trọ ở Cam Lâm, còn làm ở cái trục đường là từ Nha Trang đến lại Cam Ranh đó. Đấy. Rồi sau đó làm được khoảng 3 tháng thì mình cảm thấy là ok, làm công nhân cũng được, nhưng mà tương lai chả thấy gì hết. Quay trở lại Sài Gòn làm bên phòng cháy chữa cháy này mà lương 6 triệu. Ăn ngoài trả tiền hết rồi, xong làm thời gian đời ơi, chẳng lẽ mình cứ phải làm cái công việc này. Cũng được khoảng 3 tháng rồi đấy, là tính thử đủ chưa ta. 1 tháng này, 3 tháng này, 3 tháng này mình vào tháng 4 nha. Vào tháng 4 thì 3, 6 tháng, 6 tháng, 7 tháng, đúng rồi, ngày 1 tháng 11. Đỉnh điểm là ngày 1 tháng 11, ngày 20 mấy tháng 10 là mới ra mình nộp cho Hoa Sen. Rồi 1 tháng 11 là Hoa Sen gọi mình đi phỏng vấn và đậu rồi. Ok, từ đó trở đi tôi phi luôn anh em à. Tôi phi từ Sài Gòn lên trên Đắk Lắk, Đắk Nông luôn, lên Đắk Lắk luôn. Trời ơi, tôi cảm thấy như mình được giải thoát gì đó, giải thoát khỏi xứ sở Sài Gòn. Mà dù tôi chả biết hồi đó Hoa Sen rồi làm cái gì, làm sale thôi, tại tôi chả biết lên đó làm gì. Đấy, nhưng lên trên đó thì riêng cái không khí của tôi bước xuống xe tôi hít một phát, tôi thấy cuộc đời nó tuyệt vời. Hồi đó tôi đi với nhà xe Lữ Gia đi về EK, trời ơi nó sung sướng. Để chia sẻ để anh em biết, còn cái đoạn sau từ từ hôm sau nói tiếp.
Ok, thì tạm thời chúng ta sẽ dừng video này ở đây. Lát nữa mình chạy qua cập nhật sơ cái tiến độ của nhà rầm tí rồi mình quay về nha. Ok, xin chào tất cả mọi người. Hôm nay mình đã đi đến cái đoạn mà mình chưa từng đi ở khu vực nhà rầm. Bên kia là khu vực nhà rầm nha. Đấy, bờ kè anh em thấy này, Antara này, Nam Ngăn này. Đấy, cái hình ảnh là anh em thấy hết đúng không? Ok chưa? Bên kia là họ đang thi công đấy. Còn hôm trước là mình cứ từng đứng bên kia mình dồn qua đây thôi, mà mình không biết bên này nó có gì. Thì hôm nay mình chạy hết cái đường này. Nó là cái con đường mà vào cảng ấy. Là hôm trước là mình hay đứng ở góc bên kia, góc anh em thấy góc kia kìa. Đấy, chỗ những cái quán nhậu kìa. Đó, mình hay đứng ở đoạn kia. Mình nghĩ là dưới đây hết rồi, vào cảng rồi, nhưng mà thực tế thì nó còn một con đường dọc theo nữa nè anh em. Thì hôm nay mình mò mẫm và mình đã đi đến đây rồi. Cảm giác trong người thì hơi là bị sung sướng đó. Đã nhiều anh em sẽ nghĩ là tại sao mình sung sướng như vậy, tại vì mình thích cảm giác là mình khám phá một cái lạ lạ nhỏ nhỏ ở trong cái thành phố này thôi, nhưng nếu mà anh em không đi thì nhiều khi anh em không biết được đâu. Đấy, mình nhớ lại cái thời là mình cứ xách xe đi thị trường nè, ở làm khám phá len lỏi ở khu vực Tây Nguyên, và cụ thể là Đắc Minh, Gia Nghĩa và EK. Đấy, tại cái không gian rất là thích luôn anh em. Cái xách xe đi xong bán được hàng, ui dồi nó vui. Rồi quay trở về cái hình ảnh, ta thấy được là cuộc sống ở đây nó thuyền bè, mọi người bắt đầu sửa sang này, tối đi này. Đây này, chỗ đây là cô chú đang chỉnh trang lại con thuyền này, chuẩn bị các thứ này. Ở bên kia thì hay có cái công việc là vá lưới, vui lắm. Còn 8 giờ sáng là thấy vui lắm. Ok, đấy, nước non, âm thanh. Thôi giờ là mình sẽ di chuyển qua khu vực nhà rầm thôi anh em. Ở đây cũng gọi là nhà rầm rồi, nhưng mà phần bên cảng nha. Nhìn sơ thêm một cái đoạn bên cạnh này. Rồi xong. Bên trong này, trong bức tường là sẽ là cái cảng, cái cảng lớn, chủ yếu là dăm gỗ này. Anh em đứng bên kia nhìn qua là sẽ thấy dăm gỗ là chủ yếu. Mình không có chê nha, mình không có chê, nhưng mà bản thân mình được quyền lựa chọn. Tại nhiều khi mình lựa chọn quá mình cũng lấy mèo vậy thôi chứ. Các anh em hàng tiêu dùng vậy tháng cũng 10 mấy 20 chai bộ, đâu có thấp hơn đâu. Nhiều khi còn sướng hơn mình làm hơn các cái công ty khác nữa luôn á. Nhưng mà về quan điểm mình không thích cái công việc đó nên mình ý kiến vậy. Chứ làm bên đó hồi mình xin làm á, tại vì mình cũng mê mức lương mà đó nè. Có một thời điểm quý á, mỗi anh em kiếm được 30-40 chai luôn á. Với hàng tháng là 10 mấy chai. Rồi tổng quý rồi đạt số rồi là 30-40 chai luôn. Trời ơi nghe nó thèm. Khi mà làm Hoa Sen thì mình làm vị trí giám đốc luôn á. Hồi đó gọi là giám đốc nhưng hiện tại là cửa hàng trưởng. Maximum của mình cũng chỉ có 16 triệu thôi anh em ạ. Nhưng mà được ăn uống thì cộng vào thì cũng tầm khoảng 20, cũng đều. Nhưng mà đổi lại mình làm quản lý thì hao hụt hàng hóa rồi anh em. Đấy thì cũng phải bù trừ, rồi làm quản lý thì cũng mời anh em ăn nhậu, cũng tính vào chi phí để mà hoàn thành công việc quản lý cả thôi. Đấy, sau khi mình tính một thời gian không ổn, mình cân đo đong đếm thì mình nghĩ sau này mình làm Cao Khanh thì là mức lương cao nhất thì cũng khá tốt. Tại vì mình bán hàng ở Cao Khanh thì được hoa hồng của công ty cũng cao, maximum cũng được khoảng 30 mấy triệu. Còn bình thường thì Cao Khanh trả mình 15 triệu hồi đó thì cũng khá ngon trước dịch anh em. Và mình được đi du lịch miễn phí nữa. Tức là mình đi làm khu vực nào thì mình xác định giống như mình đang đi du lịch vậy ạ. Ok, mọi người cứ xem cảnh nha. Đấy, cờ hôm nay mới hết hẳn này. Giờ trưa rồi, mọi người bắt đầu ăn trưa ở kia kìa. Đấy, em thấy không? Đấy, đang vá lưới này, vá lưới này, vá lưới này. Đấy, quá hay ho chứ gì nữa. Hôm nay nói chung là đi hơi trưa, nhưng mà cái khung cảnh hôm nay là mình cũng thích, cảm giác của người cũng thích. Và bao nhiêu cái việc mà mình đang bị khúc mắc với lại cái việc mình không phát triển được cái định hướng đến sản phẩm tiếp theo để bán hàng á, thì nó cũng đã vơi đi nhiều rồi. Đôi khi là đi để cho ta một cách nhìn mới cũng hay anh em ạ. Để xem hôm nay nhà ở đây xây, căn này xây xong rồi nè, căn góc này xây này xây dạng nhà kho đơn giản thôi.
Trên này là Phan Chu Trinh. Đó, mình đảo xuống Nhà Rồng một tí, bờ kè Nhà Rồng một tí rồi quanh chữ gì ạ. Hôm nay mình cần qua Tăng Bạc Hổ để lấy một ít đồ. Ui đấy. Đây hiện trạng nó là đây, đi bộ nha, chạy xe hư xe. Đó, đang làm khu vực này. Ui đổ cát đất làm đang lưu xử lý nền. Trong cống đây thì làm xong rồi nè, có là cống chạy dọc ở những cái thanh kia nè, họ làm xong rồi. Họ lắp lại, đây là phần điểm này, sau này là hút nước xuống. Đây hồ, lúc nãy là mình đứng bên kia nha anh em, lúc nãy mình đứng bên kia kìa. Bên đây là nhà hàng, lúc nãy mình đứng bên đây một lúc này, xong mình đứng chỗ kia một lúc này. Đoạn này nè, mắt cái thuyền này, từ nhà mà xuống vào đây nè, đây ngay đây. Mình đứng một lúc nè. Rồi mình đang di chuyển tới cái đường bờ kè nè, anh em nào mà bắt trước mình nè để ý nha, đi mà nó dấp một phát bay xuống nước là làm mất công mệt leo lên. Đó, mọi người ở đây thì chằng cái dây này nè, đây từ đây là có cái kèn đếm xuống, nó bỏ chìa khóa rồi rớt xuống. Đây xong leo qua đó, chạy xong rồi nắm cái dây ra chạy ra ghe, là nó có cái dây anh em đó, chạy theo cột cái dây để giữ lại cái thúng. Lúc nãy không biết là đây mình có kịp quay mấy cái thúng máy không, đây là chèo tay nha, nhưng mà có một số cái thúng là không biết máy này, kia là chèo tay thôi, mấy máy chạy riêng năm. Đó, khu vực này đã thiệt, mỗi lần đi là mỗi lần ưng này, thấy nó hoàn thiện dần. Mùi biển khác quắc luôn, nếu anh em nào mà theo dõi kênh Thi từ thời điểm ban đầu luôn. Còn cái thời điểm mà cũ là lúc đó Thi không biết khu này luôn á anh em, mặc dù là người Quy Nhơn nhưng mà kiểu như ít đi vào cái khu dân cư. Hồi đó là còn mới về, cũng chưa phát triển kênh, đến khi mà bắt đầu phát triển rồi á là khu này cũng bắt đầu giải tỏa xong, báo chí nó lên thì mình bắt đầu mình theo dõi. Anh em theo dõi kênh Thi thì bắt đầu từ cái thời điểm mà giải tỏa xong này đến bây giờ là anh em sẽ thấy được cái bộ mặt nó hoàn toàn khác. Đó cũng là cái mục đích mà Thi quay lại. Tại vì sao? Tại vì nó giống như những cái phim lưu giữ, theo dõi một chặng hành trình, chặng đường để mà từ một cái nơi mà nó nói là gọi là không được đẹp để trở thành cái hình ảnh bây giờ nha. Ok, giờ thì chúng ta đi về thôi. Cái loại kính này, còng này thì mình mua giá cũng được, còn cái gọng này thì mình mua thì nó khá là rẻ nên giờ nó bị lỏng rồi. Con gái mình cái nắm 2 đầu này kéo ra. Giờ là đi những cái khu vực mà gió lớn anh em phải dùng dây điện luôn á. Thành ra là mua gọng là anh em có thể đầu tư vài triệu cũng được. Cho nó ôm mà nhìn nó sang, ôm chỉ gương mặt mà nhìn nó sang. Kính thì tùy, kính thì nó có vài trăm có, vài triệu cũng có, tùy tiền nha. Ủa sao bây giờ nhìn cái cam nó bị lệch gì trời, mất hình tượng dữ. Ok, sẽ đi lên đây, đáng lý là đi bên kia cho đúng đường mà đường dù sao cái đường này nó cũng vắng teo. Anh Thi sẽ rẽ vào Phan Chu Trinh, sau đó đi qua khu vực kia để lấy một ít hàng, đi qua khu vực chợ Tăng Bạc Hổ. Thì nhớ cứ chỗ này chỗ kia
ấy ấy là ngày xưa thì bị sếp An hồi đó là quản lý vùng của Hoa Sen, phó giám đốc kinh doanh hai tỉnh Đắk Lắk Đắk Nông, gọi là vùng Đắk Lắk Đắk Nông, là mình cứ nói là cái chuyện kia nó theo anh cái ông, hay là chuyện đó nó cho anh, ông kêu thứ nhất mày đừng có bao giờ chuyện ấy chuyện kia, mà là chuyện gì nó đang xảy ra, cái vấn đề nào thì tao mới giải quyết được. Đấy, mày mà nói thêm lần nữa là tao quất. Đó, thành ra mình mới hiểu nè, mình phải diễn đạt cho nó chuẩn chỉnh đó nè. Ok anh em, sau khi mình lượm 4 cái thùng sơn, thành ra là bây giờ mình sẽ chạy về, mình sẽ chỉ có thể là lái xe vừa giữ thôi, nên là mình sẽ đi chậm chậm. Lúc trước cái thời điểm này mình đo thử là từ đây chạy về đến lại khu vực nhà mình á là tầm khoảng 6 phút thôi anh em ạ. Nhưng bây giờ chắc có lẽ là chúng ta sẽ đi lâu hơn. Bình thường mình sẽ có cái dây thun xe, thế nhưng mà thời điểm này đợt Tết vừa rồi dọn dẹp kỹ quá nên là không có mang theo dây thun. Đó, bây giờ là mình sẽ phải vừa chạy vừa giữ bằng tay. Trục đường này bây giờ cũng khá là thơ. Anh em nào xem kênh Phạm Dũng thì cũng sẽ biết là trên trục đường này sẽ có cái quán bún thùy. Ở ngày xưa Phạm Dũng với lại Hải Sapa có vào review. Đợt vừa rồi Phạm Dũng với lại Phan Diệp cũng về Quy Nhơn, nhưng mà đi ra Nhân Hải á, nên anh em nào xem kênh đó thì nhớ ghé Nhân Hải để ủng hộ ẩm thực Nhân Hải nha. Kênh của Phạm Dũng, Phan Diễm là đi ăn này thôi chứ đã luôn. Đây là chùa Long Khánh. Nếu mà các bạn chưa từng ghé thăm hoặc là không phải cư dân Quy Nhơn thì mình sẽ giới thiệu nhẹ vậy để anh em khi nào ghé Quy Nhơn thì có muốn là chùa thì có thể ghé này. Ngày trước mình đang có cái dự định mua cái mic của DJI anh em ạ, nhưng mà thời điểm rồi mình phát hiện ra là cái giọng mình khi mà thu vô máy không có mic vẫn còn nghe được, nên là tạm thời là chưa mua. Nó còn triệu 8 mà đợt rồi mình lãnh tiền của YouTube đó, được 2 triệu mấy 3 tháng anh em ạ. Nó hơi bèo tí nhưng mà nó có đồng ra đồng vào, đang tính mua thiệt, nhưng mà sau khi nghe giọng lại thì thôi để đổi xăng. Đấy, để đổi xăng chạy, còn mic từ từ cũng được. VF3 biển số Lâm Đồng. Với cái con xe này mà nếu mà nó chạy lên đèo sông Pha chịu nổi không đó? Mình chưa chạy bằng ô tô nên mình cũng không biết, mình chạy xe máy rồi. Feeling
Bên kia đường là đường Phạm Ngũ Lão nha anh em. Ok, chúng ta lại tiếp tục đi qua đường Nguyễn, đường Cái Học. Nhiều khi quên ngày biết đi biết bao nhiêu vòng mà quên hoài đi. Rồi ok, hẹn gặp lại anh em ở video sau nha. Anh em biết rồi, người ta đây làm sắp về tới nhà rồi nên là mình sẽ không quay thêm nữa. Hẹn gặp lại nha.